Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Tối đầu tiên ở riêng với người tôi thầm thích thì mất điện. Trong bóng tối tôi chọc nhẹ vai cậu ấy bằng đầu ngón tay. Muốn tắm không? Khi nước tắm đã pha xong, cậu ấy bỗng kéo tay áo tôi. Nghiến răng bảo không được đi. Tôi sợ bóng tối, vừa tỉnh dậy thì tôi đã quay về năm 18 tuổi. Vợ tương lai đang giúp tôi dò đáp án thi đại học. Thấy cả tờ giấy đầy dấu X đỏ. Cậu ấy nhíu mày thật chặt. Thế này mà cậu cũng định nộp vào sang đại. Tôi chẳng quan tâm có nộp đại hay không. Tôi nghiêng đầu lại gần cậu ấy. Hiếu kỳ hỏi. Cậu thích tôi đúng không? Soạt, cậu ấy vạch bút lên bài một đường dài. Tống Khiển nhìn tôi chằm chằm. Trong mắt đầy vẻ ngạc nhiên và lúng túng. Lát sau cậu ấy mỉa mai, thích cậu á. Cậu ấy lúc 18 tuổi thật sự còn quá trẻ. Không che giấu nổi cảm xúc gì. Sau này suốt đời. Cậu ấy cúi đầu nhìn giấy nháp. Giả vờ như chưa từng xảy ra chuyện gì. Thờ ơ đếm những câu làm sai trên giấy. Giả ngu, bên tai vang lên giọng Tống Khiển trong vắt. Dường như đã kìm nén rất lâu. Hứa Kiều cậu ấy nghiến răng. Ánh mắt như sói con hung dữ. Tôi không rảnh chơi mấy trò vô vị này với cậu. Nghe vậy tôi quay đầu nhìn cậu ấy. Vẻ mặt hiếm thấy nghiêm túc. Tống Khiển khẽ siết cây bút trong tay. Tôi đói rồi. Tống Khiển đột ngột đứng dậy. Lạnh lùng liếc tôi một cái. Rồi quay về phòng. Thái độ đó khiến tôi bật cười không nhịn được. Năm được ba mẹ tôi đưa về nhà. Tống Khiển mới chỉ 10 tuổi. Dáng cậu ấy gầy gò. Mặc áo sơ mi cũ rộng thùng thình. Giày thì rách tươm. Mí môi đứng cứng người trong phòng khách. Ra sức che giấu sự lúng túng trên gương mặt. Tôi đứng trên cầu thang. Sau vài giây nhìn nhau. Cậu ấy là người quay mặt đi trước. Lâm ly nhạy cảm. Tự trọng nhưng tự ti. Ấn tượng đầu tiên của tôi về cậu ấy là như vậy. Về việc cậu ấy đến nhà tôi không nói là chào đón. Cũng không thấy phản cảm. Chỉ cảm thấy căn nhà này cuối cùng cũng không còn quá trống trải. Tống Khiển bằng tuổi tôi. Thành tích của cậu ấy luôn rất xuất sắc. Học hành chưa bao giờ biết mệt. Bất kể là kỳ thi nào, tên cậu ấy luôn ở vị trí đầu bảng. Có người sinh ra đã có thiên phú. Học gì cũng thấy dễ dàng. Tống Khiển chính là kiểu người đó. Huống hồ cậu ấy còn rất chăm chỉ. Chúng tôi miễn cưỡng xem như thanh mai trúc mã. Sau khi cưới, ban ngày cậu ấy bận công việc. Tôi ở lại phòng tranh. Tới tối thì chúng tôi nằm chung giường nhưng không thân mật. Ngày tháng lặp đi lặp lại suốt mấy nghìn đêm. Chỉ thiếu tình yêu. Còn lại là cuộc hôn nhân hợp đồng hoàn hảo. Tới năm thứ 10, tình cờ tôi phát hiện cậu ấy không phải hoàn toàn vô tình với tôi. Ngay ngày hôm sau khi tôi phát hiện ra điều đó, tôi ngủ dậy rồi thì đã quay lại mùa hè sau kỳ thi đại học. Phải nói sao nhỉ? Thấy Tống Khiển đang cầm bánh ngồi bên cửa sổ. Cậu ấy lúc này vẫn còn rất non nớt. Chưa có vẻ khó gần như mười mấy năm sau. Khó đoán, mà lại dễ thương đến mức muốn trêu. Tôi bước tới, kéo ghế ngồi xuống cạnh cậu ấy. Uể oải há miệng. Tống Khiển, đút tôi ăn một miếng đi. Tống Khiển liếc nhìn tôi. Không dùng tay thì đem đổi lấy chậu sắt dao nhọn đi. Đúng là biết đùa. Tôi chỉ cười bất lực. May mà trong thân xác 18 tuổi này là Hứa Kiều mười mấy năm sau. Chứ không với tính cách cũ. Tôi chắc lại thấy bị tổn thương. Tự ái rồi quay về phòng giận dỗi. Nhưng bây giờ thì Hứa Kiều khiến Tống Khiển đỏ mặt. Vừa bối rối vừa tức. Cậu rốt cuộc muốn làm gì? Tôi nhìn cậu ấy ngây thơ vô tội. Lực nắm cổ tay cậu ấy không mạnh. Nhưng lại khiến cậu ấy không thoát ra được. Chỉ có thể trừng mắt nhìn tôi bằng đôi mắt tròn xoe. Tôi nhìn cậu ấy cười toe toét. Không nói lời nào nhưng ý đã quá rõ. Không đút tôi ăn bánh. Tôi nhất định không buông tay. Tống Khiển hết cách với tôi. Khẽ nhắm mắt lại. Cắn một miếng, vị ngọt lan khắp đầu lưỡi. Tôi nhìn cô gái ngồi cạnh bằng ánh mắt sáng rực. Giống hệt như hình ảnh trong ký ức. Lông mày cong mắt sáng. Môi lúc nào cũng mím chặt đầy cứng cỏi. Nhưng lúc tức giận lại vô thức chu lên một chút. Như đang phản đối. Lúc này cậu ấy đang giận. Vì tôi mà tôi lại chẳng thấy áy náy. Thậm chí còn thấy vui một cách đáng xấu hổ. Bảo sao sau khi cưới Tống Khiển hay bắt nạt tôi. Giờ tôi mới thật sự cảm nhận được. Dù so với những gì cậu ấy làm, thì chuyện này đúng là trò trẻ con. Nuốt miếng bánh trong miệng xuống cổ họng. Tôi vô thức vuốt nhẹ cổ tay Tống Khiển. Chỉ là lớp da thịt mỏng manh. Ngón tay cầm thìa mềm mại mảnh khảnh. Xương nhỏ như thể dễ gãy. Toàn thân Tống Khiển khẽ run. Cậu ấy cầm cái nĩa lên. Ánh mắt tràn đầy cảnh cáo. Hứa Kiều, cậu ngoan ngoãn lại chút được không? Tôi cố kiềm chế. Không để ngón tay mất kiểm soát. Tống Khiển hít sâu một hơi. Khóe môi còn dính chút kem.
Ngon thật mà tôi không nói đến bánh. Thấy cậu ấy tức giận vậy, tôi tốt bụng nhắc, Tống Khiển à, tôi dùng nĩa của cậu đấy. Có phải gián tiếp hôn không nhỉ? Tống Khiển siết chặt thìa, mặt đỏ bừng bối rối. Hứa Kiều, cậu nói linh tinh gì vậy? Tôi mặc kệ cậu ấy, tiếp tục nói theo ý mình. Sống với nhau bao năm rồi mà. Mặt tôi đã dày như tường thành rồi. Tôi cúi người liếm sạch kem bên môi cậu ấy, rồi gật đầu hài lòng. Đó mới là gián tiếp hôn thật sự. Lưng Tống Khiển chợt cứng đờ. Chớp mắt đã thấy mặt cậu ấy đỏ rực như bốc khói. Thẹn thùng và tức giận thoáng qua trong mắt. Một cái tát mềm mại rơi lên má tôi. Thật ra không đau, nhưng chắc lần này là giận thật rồi. Thấy vậy tôi biết điểm dừng, chọn cách thu mình lại, bắt đầu chuyển sang nói chuyện lý lẽ. Cậu dữ quá à? Rõ ràng cậu cũng thích mà, đúng không Tống Khiển? Tống Khiển mặt mày căng cứng. Đây là thái độ cậu dành cho tôi sao? Hứa Kiều sắc mặt cậu ấy có phần khó coi. Tôi không phải món đồ chơi của cậu. Cậu ấy mới 18, đúng là không chịu nổi đùa cợt. Còn tôi thì cứ muốn trêu chọc. Cậu tất nhiên không phải đồ chơi. Tôi thu lại vẻ trêu đùa, nét mặt trở nên nghiêm túc. Cậu rõ ràng là vị hôn thê của tôi. Tốt lắm, Tống Khiển tức đến mức bỏ đi luôn. Nhìn cậu ấy bước loạng choạng lên lầu. Tôi hài lòng gật đầu. Từ hôm nay trở đi, nhiệm vụ của tôi là ăn, ngủ và trêu Tống Khiển. Thật ra Tống Khiển không cần lo. Điểm số của tôi không thấp như cậu ấy nghĩ. Hoàn toàn đủ để vào sang đại. Dù làm lại, tôi cũng không đổi ngành học. Trước kia tôi nghĩ cậu ấy bắt tôi chọn sang đại là để chứng tỏ bản thân với ba mẹ tôi. Nhưng giờ tôi bỗng hiểu ra. Thật ra cậu ấy chỉ muốn được bên tôi. 3 ngày sau khi nộp nguyện vọng, Tống Khiển muốn về quê một chuyến. Dù gì cũng xa nhà 5 năm rồi. Quả thật nên về thăm một lần. Ký ức đan xen. Chỉ là lần này, có thêm một người là tôi. Từ Nam ra Bắc, băng qua nửa đất nước, tôi dẫn cậu ấy tới một nơi tên là Ân Chính, một thị trấn nhỏ quê cậu ấy. Ở đây không có cảnh phồn hoa thành phố, càng không xa hoa trụy lạc, chỉ có vài con đường nhỏ hẹp và mấy bóng đèn đường tù mù. Tôi kéo vali, cùng Tống Khiển dừng trước một ngôi nhà cũ. Ngôi nhà này khá lớn, cũng rất rộng rãi. Tôi biết đây là nhà bà ngoại cậu ấy. Vì người thân mất sớm, cậu ấy từ nhỏ đã bị đưa hết chỗ này đến chỗ khác, sống nhờ nhà người khác. Nên lần đầu gặp nhau, cậu ấy mới lôi thôi đến thế. Trời đã về chiều, tôi tất bật dọn dẹp, làm cho căn nhà sạch sẽ tinh tươm. Tống Khiển thì nằm lắc lư trên ghế mây rất thong dong, nhìn ngắm hoa văn gỗ trên xà nhà. Trong mắt người khác, Hứa Kiều tay chưa từng dính nước, còn Tống Khiển là kiểu con nhà nghèo sớm tự lập. Thấy cây chổi trong tay tôi khẽ nhướng mày. Rõ là đảo ngược vai trò rồi. Tôi hiểu nhà cũ lâu rồi không có ai ở, nhưng mới ở riêng với Tống Khiển một đêm đã mất điện. Tôi thật sự không ngờ tới. Tôi biết thói quen của Tống Khiển, ngày nào cũng phải tắm, cúp điện cũng không cản được. Trong bóng tối, tôi đưa ngón tay chọc nhẹ vai cậu ấy. Muốn tắm không? Hàng mi dài của Tống Khiển khẽ cụp xuống, coi như là đồng ý rồi. Tôi mò mẫm trong nhà tìm được nến và diêm. Sau khi châm nến, tôi lặng lẽ vào bếp nấu nước tắm cho cậu ấy. Pha sẵn nước tắm, tôi vừa quay người định rời đi, thì bị Tống Khiển nghiến răng kéo tay áo lại. Không được đi, tôi sợ tối. Tôi quay lưng cầm nến đứng một góc. Xung quanh yên tĩnh vô cùng. Lờ mờ nghe thấy giọng cậu ấy gắt gỏng vang lên. Chỉ được ở lại phòng này, không được nhìn trộm, không thì móc mắt cậu ra. Ban đầu tôi chẳng định nhìn trộm, khóe mắt lại thấy váy xếp ly bị cậu ấy nhẹ nhàng ném vào chậu gỗ. Tôi khẽ nhếch môi, cậu nói vậy thì hay là tôi trộm nhìn thử nhỉ? Lướt qua da thịt, phát ra âm thanh nhẹ nhàng. Hơi thở Tống Khiển rõ ràng gấp gáp hơn. Khi cất tiếng, trong giọng đã mang theo cảnh cáo, cậu dám thử xem. Nghe rồi nghe rồi. Hai tai đều nghe thấy rõ. Nói dữ thế, thật ra chỉ như bong bóng xà phòng, chạm nhẹ là vỡ, nước bắn tung tóe. Tôi cầm nến, đứng trước cậu ấy thản nhiên nhìn. Tống Khiển múc một gáo nước, dội xuống từ vai. Tôi đã thử nhiệt độ nước lúc nãy, tạm thời chưa nói chuyện khác, chỉ riêng chuyện pha nước tắm. Tôi làm thật sự không tệ. Nhưng tiếng nước ấy, tôi cúi đầu nhìn xuống, khẽ cười gượng, cảm giác mình sắp thành đồ mê trai rồi. Tống Khiển, cậu gan thật đấy. Tôi thừa nhận, dạo này tôi trêu Tống Khiển hơi thường xuyên. Cậu ấy dường như ngày nào cũng nổi cáu. Nhưng tôi quen rồi. Dù bám nhau nhiều năm như vậy, Tống Khiển dường như chưa từng cười với tôi. Dù là trước hay sau khi cưới, cậu ấy luôn gọi tôi cả họ lẫn tên,
Hứa Kiều. Thật sự khiến người ta bực mình. Trong sân, Tống Khiển nằm trên ghế dưới gốc quế. Còn tôi đang giặt quần áo. Thật lòng mà nói, tôi không hài lòng lắm với cơ thể hiện tại. Không đủ rắn chắc. Cơ tay thì chẳng bằng thân hình lực lưỡng nhiều năm sau. Ngón tay vốn quen cầm cọ giờ cũng không có sức. Bọt xà phòng dính lên trông hơi mềm mại quá mức. Tỏa ra cảm giác đảm đang khó nói thành lời. Chỉ có một điều đáng khen là bây giờ tôi trông rất có khí chất tuổi trẻ. Tống Khiển 10 năm sau. Thật sự tôi không đoán nổi. Nhưng Tống Khiển trước mắt chỉ mới 18 tuổi. Toàn thân toát lên vẻ non nớt. Bướng bỉnh như chú ngựa hoang con. Ngoài cãi nhau ra, cái gì cũng không làm. Nếu tôi là Hứa Kiều 18 tuổi, thật sự chẳng biết làm gì với cậu ấy. Nhưng tôi không phải. Tôi chậm rãi bước đến gốc cây quế, dừng lại cạnh chiếc ghế lắc, rồi đường hoàng chen vào chỗ ngồi. Tay chân dài choán hết cả cái ghế. Tôi ôm lấy eo thon gầy của cậu ấy, rồi khẽ than bên tai cậu ấy. Tống Khiển, tôi thật sự không thích việc cậu cứ gọi tôi cả họ lẫn tên. Tôi trông đầy khổ sở. Sao không gọi tôi là A Kiều, không thì gọi bé cưng cũng được mà. Tống Khiển bị kẹt trong lòng tôi. Cơ thể cứng đờ như miếng sắt. Cậu ấy hít sâu một hơi, rồi cố đẩy tôi ra để đứng lên. Tôi vẫn không nhúc nhích. Hứa Kiều, lại nữa rồi, lại nữa rồi. Tôi giả vờ không nghe thấy. Tiếp tục giữ chặt lấy cậu ấy. Cọ má mình lên má cậu ấy. Tôi tiếp tục chọc ghẹo. Tống Khiển, cậu gọi tôi một tiếng vợ yêu được không? Tôi sẽ mua kẹo cho cậu. Tống Khiển không đánh lại, chỉ biết lên tiếng cảnh cáo. Hứa Kiều, cậu đừng có quá đáng. Hứa Kiều, đừng phiền tôi. Hứa Kiều, cậu nên ngoan ngoãn một chút. Hứa Kiều, cậu quá đáng thật rồi. 3 câu cậu ấy hay nói nhất. Cứ lặp đi lặp lại như vậy. Nhưng tôi luôn vờ như không nghe thấy. Tôi bế bổng cậu ấy đặt lên đùi mình. Không chịu buông tha. Tống Khiển, cậu không thể dịu dàng với tôi một chút à? Tống Khiển không thèm đáp. Thấy chưa, thấy chưa? Lại giận nữa rồi. Thôi được, tôi thở dài một hơi. Giữ tôi cũng được. Nhưng chỉ được giữ tôi thôi. Biết chưa, miệng Tống Khiển phồng lên. Không dám bắt nạt quá đáng nữa. Tôi đàng hoàng bế cậu ấy lên, rồi bước thẳng vào trong phòng. Nhẹ nhàng đặt xuống giường. Tống Khiển lăn mấy vòng trên giường, rồi quay lưng lại, tiếp tục giận dỗi. Tôi cầm lên túi vải mỏng bên giường. Giọng điệu và vẻ mặt đầy tự nhiên. Cái này để tôi giặt luôn nhé. Tống Khiển giật mình. Gần như lập tức xoay người lại. Sau khi nhìn thấy món đồ trong tay tôi, sắc mặt cậu ấy lập tức trở nên thú vị. Tôi làm mặt vô tội. Cậu không được chạm nước lạnh. Lỡ đau bụng thì sao? Nhịn rồi lại nhịn. Cuối cùng cậu ấy vẫn không nhịn nổi mà gọi tôi. Giọng đầy tức giận và ấm ức. Hứa Kiều, tôi gật đầu lia lịa. Chân vẫn bước không dừng. Vẫn không quên trấn an cậu ấy. Yên tâm đi, tôi sẽ không giặt chung với đồ của mình đâu. Tôi cau mày. Ra vẻ nghiêm túc lắm. Mùi hoa nam quá nồng rồi. Cậu không thích đúng không, Hứa Kiều? Tống Khiển kinh ngạc bật dậy. Cả cổ cũng ửng đỏ. Cậu ấy nhìn tôi không thể tin nổi. Cậu thật sự không biết xấu hổ à? Cậu ấy thật sự tức phát điên rồi. Tôi nghiêng đầu nhìn miếng vải màu hồng nhạt trong tay. Ngày mai tôi sẽ ra thị trấn mua cho cậu đồ cốt tông. Tống Khiển đã 3 ngày không nói chuyện với tôi. Dù tôi như người giúp việc, cần mẫn phục vụ trà nước cho cậu ấy. Nhưng chỉ cần tôi mở miệng, cậu ấy liền quay đi. Cậu ấy đứng giữa sân, đẹp như một đóa ngọc lan. Đã từng thân mật với cậu ấy biết bao lần. Tôi biết đóa ngọc lan này bướng đến cỡ nào. Nghĩ đến đây, tôi cúi đầu nhìn xuống. Thanh niên đúng là khỏe thật. Tôi dẹp ngay suy nghĩ vớ vẩn. Cười toe toét gọi, Tống Khiển ơi. Tống Khiển quay người đi luôn. Lần này cậu ấy bước thẳng ra ngoài cổng. Tôi bĩu môi, lững thững đi ra cửa. Nhìn ra ngoài một cái, không thấy bóng dáng đâu. Tôi cũng chẳng vội. Quay người đi sang sân bên cạnh. Từ ngoài cổng nhìn vào, quả nhiên thấy Tống Khiển ở đó. Cô bé tết hai bím tóc, đang nằm sấp trên ghế làm bài tập. Tống Khiển kéo ghế nhỏ ngồi cạnh em ấy, trông như đang chuẩn bị giảng bài. Chỉ mấy ngày không chịu để ý đến tôi, cậu ấy đã kết thân với cô bé hàng xóm Lạc Hương. Lạc Hương thật sự rất đáng yêu, rất dễ thương luôn ấy. Em ấy rất thích đến chơi với Tống Khiển. Toàn tranh thủ lúc tôi không có nhà. Trong nhà vẫn còn đồ chưa giặt. Tôi liền quay về nhà thong thả, để Tống Khiển ở lại nhà Hương Hương chơi. Không ngờ vừa ở lại là cả buổi chiều. Mặt trời lặn mà cậu ấy vẫn chưa về. Tôi tìm khắp cả thị trấn mà không thấy người. Trong lòng dấy lên dự cảm xấu. Tôi quay lại căn nhà cũ với vẻ mặt lạnh tanh, định cùng bà của Hương Hương báo công an.
Vừa mới về đến nhà, thì thấy Tống Khiển ôm bó sen bước vào. Cậu ấy bước nhẹ tênh vào cửa. Nỗi sợ tan biến, chỉ còn lại cảm giác sợ hãi muộn màng. Tôi nhìn chằm chằm Tống Khiển, cố gắng kiềm chế cảm xúc trong lòng. Chiều nay cậu đi đâu vậy? Cho đến cuối cùng Tống Khiển vẫn không nói. Rốt cuộc chiều hôm đó cậu ấy đã đi đâu? Sự thật đến ngày hôm sau tôi mới biết được. Từ chính miệng bà của Hương Hương kể lại. Mọi chuyện đúng y như tôi đoán. Trời nóng nực, ham chơi. Càng nóng lại càng muốn ra sông. Bờ sông dợp bóng cây mát hơn trong nhà rất nhiều. Bài của Hương Hương cũng sắp làm xong. Chiều hôm đó đã hẹn cùng bạn bè ra sông hái sen. Thấy Tống Khiển lẻ loi, cô bé rủ cậu ấy đi cùng. Cậu ấy chán không muốn ở cạnh tôi. Lại nhiều năm rồi không đi hái sen, nên lập tức đồng ý không do dự. Cậu ấy vui vẻ cùng đi theo nhóm. Cả buổi chiều, cậu ấy chơi với đám trẻ bên bờ sông. Lật tung từng tảng đá để bắt cua. Bắt được đầy một xô cua nhỏ. Còn hái đầy thuyền sen. Chơi đến quên trời đất. Không còn khái niệm thời gian gì nữa. Vậy nên đến tối quay về, thì đón chờ cậu ấy là cơn giận của tôi. Tôi đứng ngay cửa, mặt tối sầm, ánh mắt như muốn nuốt sống cậu ấy. Váy em Hương vô tình quét vào chân tôi. Cậu ấy cẩn thận cắm hoa vào vại. Giọng thản nhiên, gì vậy? Mặt tôi lập tức tối sầm hơn. Nhưng giọng nói lại bình tĩnh dị thường. Sao cậu đi mà không nói tiếng nào? Cậu có biết tôi đã tìm cậu cả buổi chiều không? Tống Khiển quay lưng về phía tôi. Lạnh nhạt ồ một tiếng. Vẫn tiếp tục cắm hoa sen vào lọ. Tôi bỗng nổi giận. Hoa sen trên tay cậu ấy. Còn chưa kịp cắm vào nước thì tôi nắm cổ tay cậu ấy kéo thẳng vào phòng. Cả hai loạng choạng bước vào trong. Chỉ chốc lát sau cậu ấy đã ngã xuống giường. Liếc nhìn gương mặt tôi. Chân mày cậu ấy khẽ nhíu lại. Không do dự bò vào góc giường. Nhưng tôi phản ứng còn nhanh hơn. Đưa tay giữ lấy cổ chân cậu ấy. Rồi kéo cậu ấy lại gần. Tay tôi giữ chặt hai cổ tay nhỏ. Đầu gối chặn lấy chân cậu ấy. Giọng tôi đầy tức giận. Tống Khiển, cậu biết núi ở đây cao sâu cỡ nào không? Biết bị bắt cóc thì sẽ ra sao không? Cậu muốn bị xích dưới tầng hầm, hay trở thành cỗ máy sinh sản? Cậu ấy vùng vẫy, nhưng phát hiện bản thân không thể thoát được. Thế là cậu ấy cũng nổi giận. Không cần chị lo. Cậu ấy nói đầy hờn dỗi. Tôi sống ở đây còn lâu hơn chị đấy. Chưa tới lượt chị dạy tôi. Tôi bật cười vì tức. Gật đầu liên tục, giọng đầy mỉa mai. Tống Khiển, giỏi lắm. Đầu tôi đau như búa bổ. Tức giận và lo sợ khiến tôi mất kiểm soát. Trước khi Tống Khiển kịp phản ứng, tôi đã thô bạo lật người cậu ấy lại, rồi liên tục ra tay. Tống Khiển tuy từng khổ cực, nhưng chưa từng bị đánh đòn. Đây có lẽ là lần đầu tiên trong đời bị đánh. Tôi cũng không ngờ được. Người ra tay lại chính là tôi. Biết không cựa nổi. Cậu ấy cắn răng không cầu xin. Cho đến khi đau quá không chịu nổi, mới gọi tên tôi, Hứa Kiều. Đau quá đi mất. Giọng đã nghẹn ngào. Tôi chợt bừng tỉnh. Lòng bàn tay cũng dừng lại. Tôi buông cổ tay ra. Cậu ấy được tự do cử động. Tống Khiển nhắm nghiền mắt. Tôi ngẩn người nhìn cậu ấy. Chậm rãi đưa tay ra sau chạm vào mông. Đau đớn đến mức thần trí rung động. Nước mắt rơi lã chã trên ga giường. Cũng rơi vào tim tôi. Tôi nhìn tay mình. Ký ức tuôn trào như sóng lớn. Gần như muốn nuốt chửng lấy tôi. Vừa định tiến lại gần, thì bị Tống Khiển chặn lại. Cậu ấy giận dữ mà sợ hãi, kéo chăn lên. Không nhìn tôi nữa. Cậu ra ngoài cho tôi. Giờ tôi không muốn thấy chị. Giọng nói mềm yếu chẳng có chút khí thế. Nhưng cậu không muốn nhìn thấy tôi. Tôi cũng chỉ đành rời đi. Lòng rối như tơ vò. Trong đầu tôi chỉ còn một ý nghĩ mơ hồ. Tối nay cậu ấy vẫn chưa ăn gì. Sáng hôm sau tỉnh dậy, trời đã sáng rõ. Tôi ngửi thử người mình. Có mùi mồ hôi thoang thoảng. Chính là mùi mà Tống Khiển ghét nhất. Tôi nhăn mặt khó chịu. Rồi cầm đồ đi vào phòng tắm đơn sơ. Sau khi rửa mặt xong, tôi chuẩn bị sẵn nước tắm cho Tống Khiển. Cậu ấy đã dậy từ lâu. Đi ngang qua tôi còn chẳng liếc lấy một cái. Nhưng nước tắm tôi chuẩn bị thì vẫn dùng. Cậu ấy buồn thì có, nhưng không chịu thiệt. Tôi lại thấy có chút an ủi kỳ lạ. Khi cậu ấy ra khỏi phòng tắm, bữa sáng đã dọn sẵn trên bàn. Biết rõ cậu ấy không muốn thấy tôi, càng không muốn ăn cùng bàn với tôi. Tôi cũng chẳng biết nên đối mặt thế nào, nên chỉ biết lén tránh đi. Nhưng Tống Khiển lau tóc xong, lạnh lùng bước ngang qua bữa sáng, còn đóng sầm cửa lại. Đó là lời tuyên chiến. Tôi hiểu rõ ý cậu ấy. Không ăn cơm tôi nấu chính là phản kháng. Dù vẫn dùng nước tôi chuẩn bị, cũng mặc đồ tôi giặt, nhưng nhất quyết không ăn cơm tôi nấu.
cũng chẳng nói câu nào. Đây không phải giận dỗi, mà là chiến thuật của cậu ấy. Vì cậu ấy biết tôi để tâm đến cậu ấy. Rất rất để tâm. Đó là sự tự tin của cậu ấy. Dù bụng có phải chịu đói. Hiệu quả rõ rệt đến không ngờ. Tôi không chịu nổi. Chiều hôm sau khi cậu ấy vẫn không ăn gì, tôi xuất hiện trước mặt cậu ấy. Tống Khiển, tôi bưng bát cháo trong tay. Nén giận, em muốn tự bỏ đói mình à? Cậu ấy quay lưng lại nằm nghiêng trên giường. Không thèm để ý tới lời tôi nói. Căn phòng lặng như tờ. Chỉ còn tiếng thở của cả hai. Một đều đặn, một gấp gáp. Một lúc sau, giọng tôi lại vang lên trong phòng. Tống Khiển. Giọng tôi vừa khẽ vừa nghiêm. Lặp đi lặp lại không biết bao nhiêu lần. Tôi vẫn không thoát khỏi cậu ấy. Cậu thắng rồi, Tống Khiển. Cậu trở mình. Nằm ngửa trên giường. Coi như đáp lại. Tư thế này thật hiếm thấy. Tôi cũng buông xuôi luôn. Chán nản hỏi Tống Khiển. Rốt cuộc cậu muốn gì? Cái gì cũng cho sao? Tôi im lặng một lúc. Rồi gật đầu chắc nịch. Đúng. Cậu muốn gì, tôi đều cho. Tống Khiển lại trở mình. Nằm sấp bên mép giường. Giọng dữ dằn. Nói xin lỗi tôi. Tôi xin lỗi. Cậu miễn cưỡng hài lòng. Vai lập tức rũ xuống. Giọng yếu ớt. Mau đút tôi ăn đi. Tôi đói đến không còn sức cầm bát. Mọi chuyện khác hẳn tưởng tượng của tôi. Tôi tưởng cậu ấy sẽ làm giá thêm. Rồi ra điều kiện. Nhưng cậu ấy đói quá rồi. Không giữ nổi vẻ lạnh lùng nữa. Không cách nào khác. Người là sắt, cơm là thép. Nhịn suốt 2 ngày. Đã là giới hạn của cậu ấy. Tôi bặm môi. Nén giận đút cậu ấy ăn. Không biết tự ra bếp ăn lén à? Tôi chẳng thèm. Cậu ấy nuốt một thìa cháo to. Giọng vừa uất ức vừa ương bướng. Dù có chết đói, tôi cũng không cúi đầu vì miếng ăn. Cậu ấy lại nhớ về trận đòn hôm trước. Cơn thê thảm ấy. Giờ chỉ cần thấy tôi là cậu lại tức. Tôi vẫn còn giận đây này. Hứa Kiều, sao chị có thể đối xử vậy với tôi? Tại cậu không nghe lời trước đấy chứ. Tôi lau miệng cho cậu ấy. Thái độ vẫn rất thiếu nghiêm túc. Nhưng chị không được đánh mông tôi. Cậu ấy đập giường, lặp lại nhiều lần. Giọng kiên quyết. Tôi là người trưởng thành. Ai cũng không được làm vậy với tôi. Chị cũng không. Tôi nhướng mày. Nhưng nếu lúc ngủ mà hờn dỗi thì vẫn được. Cho công bằng. Tôi cho cậu đánh lại. Miễn là cậu vui. Dùng bao nhiêu sức cũng được. Hứa Kiều lại chọc cho Tống Khiển giận tím mặt. Im miệng cho tôi. Nhưng không từ chối ăn. Ăn no xong. Tôi đi rửa bát. Tống Khiển thì chậm rãi. Cậu tắm xong đi ra. Tôi đã dọn xong từ lâu. Lúc này tôi đã trở lại trạng thái bình tĩnh như xưa. Thu dọn giường cho cậu ấy. Tôi không khách sáo gọi to. Tống Khiển. Cậu đi đến. Giọng không vui. Gọi tôi làm gì? Không có gì. Tôi bình thản cầm tuýp thuốc. Ra lệnh đàng hoàng. Lại đây. Tôi bôi thuốc cho cậu. Tống Khiển lập tức ôm váy lại. Trừng mắt cảnh cáo tôi. Xuyệt. Cậu nghiến răng gọi tôi bằng cả họ lẫn tên. Giọng đầy giận dữ và cảnh cáo. Tôi cũng không chọc cậu thêm. Dù gì cũng mới 18 tuổi. Cứ giận hoài cũng không tốt cho sức khỏe. Được rồi, được rồi. Không bôi nữa. Tôi đặt thuốc xuống. Giữ vẻ nghiêm túc. Trông rất là đứng đắn. Lại đây, tôi sấy tóc cho. Tống Khiển hạ tay xuống. Bước về phía tôi. Chỉ là ánh mắt vẫn còn cảnh giác. Hứa Kiều, cậu cầm máy sấy đứng cạnh tôi. Vừa cắm điện vừa nhỏ giọng, biết điều chút đi. Tôi đáp nhẹ một tiếng. Vòng tay ôm lấy cậu. Hứa Kiều. Xin lỗi, tôi hôn nhẹ lên tóc cậu. Giọng dần nhỏ lại, xin lỗi nhé. Ở Trấn Ân Chính, nhịp sống rất chậm. Tôi ở đây 2 tuần. Khi rời đi lại có chút quyến luyến. Hương Hương dắt theo chú chó nhỏ đến tiễn. Cô bé mắt đỏ hoe. Rõ ràng là rất buồn. Ngoài cửa sổ xe, em vẫy tay liên tục. Tống Khiển, chị Hương Hương sẽ nhớ em lắm. Xe bắt đầu lăn bánh. Tống Khiển hơi buồn. Cậu quay sang nhìn tôi, rồi cúi đầu xuống. Tôi vội an ủi, sau này có dịp chúng ta lại về. Y như lúc đến. Bay qua nửa đất nước, tôi và Tống Khiển lại trở về Vũ Hán. Ngày hôm sau sau khi hạ cánh, ba mẹ tôi cũng trở về. Lần gặp trước là vào dịp Tết. Tối 30 Tết, họ bay, cả nhà ăn một bữa cơm tất niên ngắn ngủi. Hôm sau, họ lại bay đi mỗi người một nơi. Với họ mà nói, sự nghiệp có ý nghĩa hơn gia đình nhiều. Có lẽ đây là kiểu hôn nhân thương mại điển hình, gọi là vợ chồng. Nhưng giống bạn giường hơn. Chỉ gặp đúng ngày để giải quyết nhu cầu. Còn lại thì lo khẳng định bản thân. Cuộc hôn nhân của tôi và Tống Khiển có lẽ cũng chịu ảnh hưởng từ họ. Chỉ là Tống Khiển không đam mê công việc như mẹ tôi.
Không xem sự nghiệp là tất cả. Còn tôi cũng chẳng giỏi như bố tôi. Không thể trở thành lãnh đạo xuất sắc. Trước năm 10 tuổi, tôi không thể hiểu điều đó. Sau 10 tuổi, cũng vẫn không hiểu. Nhưng tôi bắt đầu thất vọng. Có lẽ vì khi ấy Tống Khiển đến. Mẹ bảo tôi không phải trung tâm cuộc sống của bà. Bố cũng sẽ không từ bỏ sự nghiệp vì tôi. Họ sinh ra tôi chỉ vì đến lúc nên có con. Tôi nói tôi không thể cô đơn mãi. Phải có người ở bên tôi. Thế là họ tìm đến Tống Khiển. Làm quà sinh nhật năm 10 tuổi của tôi. Vì vậy Tống Khiển à, cậu là của tôi, Hứa Kiều. Cậu phải là tài xế riêng của tôi. Dưới bàn ăn, tôi lén đặt tay lên mu bàn tay cậu ấy. Nhưng bị cậu nắm chặt lại. Tôi cào nhẹ lòng bàn tay cậu. Đổi lấy một ánh mắt cảnh cáo. Tống Khiển trước mặt ba mẹ tôi rất gò bó. Nhưng thật ra không cần như vậy. Ngoài công việc, họ chẳng để tâm đến chuyện gì khác. Nhưng vẻ bình tĩnh của Tống Khiển thật sự rất quyến rũ. Tôi không nhịn được lại giở trò. Tôi bắt chéo chân trái lên chân phải. Dùng mũi chân khều nhẹ vào cẳng chân cậu ấy. Nhân lúc cậu lơ là, tôi rút tay khỏi tay cậu ấy. Tống Khiển lập tức hoảng lên. Tôi liếc nhìn không để lộ biểu cảm. Rồi mới thấy hài lòng. Rõ ràng là bữa ăn của 4 người. Mà người khổ sở nhất lại là Tống Khiển. Chỉ vì cậu ấy quá nhạy cảm. Nên khi cậu bước vào phòng tôi buổi chiều, cậu mới thấy không nên vào. Nhưng tôi thì chẳng quan tâm. Cậu càng muốn tránh, tôi càng lấn tới. Cậu không thoát khỏi tay tôi. Tôi đẩy cậu ngồi xuống giường. Ôm lấy eo Tống Khiển. Giọng tôi dịu dàng hẳn. Mang chút nũng nịu trong lời nói. Tống Khiển, cậu cũng ôm tôi đi. Tống Khiển do dự giây lát. Chậm rãi đưa tay ôm lấy eo tôi. Tôi biết cậu ấy mềm không cứng. Dù tôi thấy nũng nịu là việc mất mặt. Nhưng thỉnh thoảng thử một chút cũng không tệ. Tôi cúi đầu nhìn mặt Tống Khiển. Gương mặt cậu vẫn còn non nớt. Môi cậu nhạt màu. Hình dáng lại đẹp. Trông rất dễ khiến người ta siêu lòng. Tống Khiển nhìn tôi. Ngơ ngẩn ngẩng đầu lại gần tôi. Tôi càng cười rạng rỡ hơn. Tôi biết rõ. Cậu ấy không thể cưỡng lại gương mặt và thân thể tôi. Kéo người vào lòng. Tôi nâng mặt cậu ấy, nhỏ nhẹ dụ dỗ. Đã hôn thì phải chịu trách nhiệm. Tống Khiển bị ngắt lời có chút khó chịu. Chịu trách nhiệm thế nào? Tôi nghĩ một lát. Thản nhiên trả lời, tất nhiên là kết hôn rồi. Mặt Tống Khiển càng u ám. Cậu cau mày. Hứa Kiều, trong mắt cậu, hôn nhân lại đơn giản thế sao? Tôi dịu giọng dỗ dành. Sao lại đơn giản được? Tống Khiển, chúng ta sinh ra đã dành cho nhau. Đương nhiên phải kết hôn rồi. Tống Khiển mím môi. Một lúc sau mới nhỏ giọng đáp, được. Tôi mỉm cười hài lòng. Nhân đà nằm xuống giường. Tôi là của cậu rồi. Tống Khiển do dự rất lâu. Cuối cùng không cưỡng nổi cám dỗ. Từ từ cúi xuống. Mặt đỏ bừng, nhẹ nhàng chạm môi tôi. Một nụ hôn lướt qua như chuồn chuồn. Nhưng khiến tôi mất khống chế. Ánh mắt cậu thoáng ngẩn ngơ. Tôi chớp mắt. Khó chịu thúc giục. Tống Khiển bừng tỉnh, nhìn tôi một cái. Rồi lại cúi xuống. Trong đầu tôi như pháo hoa bùng nổ. Cảm giác kỳ lạ dưới đáy lòng ngày càng rõ. Đầu lưỡi đau nhói. Tôi chợt tỉnh táo hẳn. Thấy mắt Tống Khiển đã hoe đỏ. Lông mày tôi nhíu lại. Tống Khiển nhìn tôi, liếm môi. Khẽ cười một tiếng. Ánh mắt u tối. Đã chẳng còn chút non nớt nào. Bên tai tôi như có tiếng nổ vang lên. Hai từ đơn giản đến đáng sợ. Lại dễ dàng khiến tôi sụp đổ. Tôi choáng váng đầu óc. Toàn thân gần như muốn bốc cháy vì xấu hổ. Nghĩ đến những gì tôi đã làm mấy hôm nay. Tôi nhắm mắt lại. Không dám nhìn vào mắt cậu ấy. Nhưng Tống Khiển lại rất dai dẳng. Ngón tay nhẹ nhàng lướt qua má tôi. Lướt qua lông mày tôi. Từ sống mũi đến môi. Khi mở miệng, giọng cậu ấy lại mang theo chút nhung nhớ. Lâu rồi không gặp. Chồng yêu của em cũng đã trở về. Với tôi mà nói, đây thật sự không phải tin tốt. Điều tệ hơn là, cậu ấy vẫn nhớ rất rõ. Trước đây, tôi từng lợi dụng ký ức tương lai để tiếp cận Tống Khiển năm 18 tuổi. Quả thật rất mất mặt. Tôi với cậu ấy, vốn luôn là cậu ấy chủ động. Còn tôi thì luôn miệng chối bỏ. Giờ cả hai ngồi đối diện nhau trong phòng. Không ai nói câu nào. Tư thế ngồi nghiêm chỉnh đến mức cứng ngắc. Nhưng Tống Khiển vừa mở miệng, đã dễ dàng bóc trần lớp ngụy trang của tôi. Đỏ mặt đến cả mí mắt. Giọng cậu chắc chắn, Hứa Kiều. Cậu thích tôi lắm đúng không? Cậu nói bậy. Tôi bật dậy khỏi ghế. Lớn tiếng phủ nhận như một đứa trẻ. Tôi không thích cậu. Cậu thích tôi thì có. Giọng Tống Khiển rất nhẹ. Nhưng vô cùng chắc chắn, tôi vừa giận vừa thẹn. Lao thẳng tới trước mặt cậu ấy. Cáu kỉnh hét lên. Ai thèm thích cậu? Cậu mới là người thích tôi.
Bất ngờ Tống Thiển đẩy tôi ngồi xuống ghế. Rồi cậu ấy ngồi luôn lên đùi tôi. Tôi thích cậu, tôi cứng họng. Mặt đỏ bừng. Tống Khiển như thế này thật quá đáng yêu. Chỉ một câu đã khiến tôi bối rối không thôi. Lần đầu tiên cậu ấy nói tôi thích cậu. Tôi không thể dửng dưng. Bất chợt thấy tủi thân. Tôi che mắt lại. Mũi cay xè. Tại sao giờ cậu mới nói? Sao Tống Khiển không nói sớm một chút? Vì tôi tự ti mà. Hai người tự cầm vào ngực tôi. Giọng nhẹ nhàng, cậu lớn lên ở thành phố. Còn tôi đến từ núi rừng. Giữa chúng ta cách xa nhau lắm. Sao tôi dám nói thích cậu chứ? Nhưng tôi thật sự thích cậu. Giọng tôi run lên vì xúc động. Nỗi tủi thân trong lòng như sóng trào. Chẳng lẽ tôi không có quyền thích cậu sao? Xin lỗi, giọng Tống Khiển hiếm khi dịu dàng. Cậu kéo tay tôi khỏi mắt. Nhẹ nhàng lau nước mắt cho tôi. Tôi chỉ không dám tin A Kiều sẽ thích tôi. A Kiều à, tôi rất hối hận vì năm 18 tuổi không đủ can đảm. Không dám nói mình thích cậu. Thích đến mức không biết làm sao. Cậu ấy quá bướng bỉnh. Tôi lại quá kiêu ngạo. Khi còn trẻ, không ai chịu nói trước câu tôi thích cậu. Tưởng cậu ấy không yêu mình, thì mình cũng không cần yêu. Nhưng bản tính chiếm hữu, cứ thôi thúc tôi mãi. Tống Khiển của tôi chỉ có thể thuộc về tôi. Thế là tôi ôm ý nghĩ không có tim thì phải có người. Khi chưa tốt nghiệp, tôi đã ép Tống Khiển đi đăng ký kết hôn. Sau đó là 10 năm cược bằng tình cảm. Cố tình tỏ ra như chẳng yêu nhau. Cố tình gọi nhau bằng từ bạn giường. Cùng nhau trải qua từng đêm ràng buộc. Cho đến một đêm trong năm thứ 10 sau kết hôn. Tôi lái xe từ phía nam về phía bắc thành phố. Trong cơn mưa lớn, một chiếc xe tải mất lái đã đâm mạnh vào đầu xe tôi. Hôm đó là ngày kỷ niệm cưới của chúng tôi. Cũng là sinh nhật của Tống Khiển. Trên ghế phụ là chiếc bánh sinh nhật tôi đặt riêng. Còn cốp xe, đầy ắp những đóa hồng tôi cẩn thận chọn. Chiếc nhẫn cưới trên tay Tống Khiển. Cậu ấy đã đeo suốt 10 năm. Ai cũng nói cậu ấy yêu tôi lắm. Tôi lại không tin. Rõ ràng Tống Khiển ghét tôi vô cùng. Đến một nụ cười cũng chẳng buồn dành cho tôi. Cậu ấy yêu tôi chỗ nào chứ? Yêu tôi ở đâu cơ? Trong ví tôi là ảnh của cậu ấy. Hình nền máy tính, điện thoại, hình xăm sau lưng. Tất cả những điều không ai biết đều là về cậu ấy. Thật sự rất bất công. Tống Khiển xấu xa như vậy. Chưa từng nói yêu tôi lấy một lần. Vậy mà tôi đã làm biết bao nhiêu điều. Thế nên khi nhìn tôi nằm đầy ống truyền, cậu ấy có thấy buồn không? Nếu tôi không tỉnh lại nữa, thì chẳng khác gì để góa phụ tiêu chen chân vào. Đến lúc này, tôi cuối cùng cũng nhớ ra. Vì sao mình lại trở về 10 năm trước? Tuyết Kiều, tôi thích em. Ôm lấy cổ tôi. Nước mắt của Tống Khiển tuôn rơi từng giọt lớn. A Kiều, mau tỉnh lại đi. Cảnh vật xung quanh bắt đầu mèo mó. Trong đầu đau như muốn nổ tung. Tôi nhìn Tống Khiển lần cuối. Môi cậu ấy mấp máy. Nước mắt tôi bất chợt trào ra. Cậu ấy đang nói anh yêu em. Lần nữa tỉnh lại. Tôi nằm trên giường bệnh. Cảnh 10 năm trước đã tan như khói. Trước mặt là bức tường kính. Qua bức tường ấy là vợ tôi đang nằm. Cửa phòng Tống Khiển bật mở. Một nhóm bác sĩ y tá bước vào. Tôi ngơ ngác nhìn. Rồi dần hiểu ra mọi chuyện. Thật ra tôi chưa từng quay về 10 năm trước. Tai nạn khiến đầu tôi bị chấn thương nặng. Tổn thương nghiêm trọng. Bác sĩ nói nếu không tỉnh lại, tôi sẽ nằm mê man cả đời. Tống Khiển vô cùng biết ơn. Vì y học 10 năm nay phát triển nhanh chóng. Họ kết nối sóng não của cậu ấy với tôi nhằm tìm kiếm ý thức của tôi. Hy vọng Tống Khiển có thể đánh thức tôi trong tiềm thức. Dùng ý niệm tinh thần lay gọi tôi dậy. Trước đó, ba mẹ tôi từ nơi xa gửi một đoạn video cho tôi. Chỉ dặn dò qua loa Tống Khiển chăm sóc tôi. Nhẹ nhàng bảo bác sĩ cố gắng cứu chữa. Tiền không thành vấn đề. Đã gần 3 năm tôi chưa gặp họ. Tống Khiển đã quen với sự thờ ơ ấy. Nhưng nếu không có tôi bên cạnh, thì cậu ấy chẳng thể quen nổi. Vì vậy, Tống Khiển đã không do dự ký vào đơn điều trị. Dù biết rõ, sức khỏe tinh thần của mình cũng sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Nhưng bây giờ tôi đã tỉnh lại. Cậu ấy vẫn còn đang ngủ. Nhìn khuôn mặt nghiêng của Tống Khiển. Nước mắt tôi lăn dài theo gò má. Thật khó chịu, tôi ghét khóc lắm. Thật chẳng giống đàn ông. Nhưng mà Tống Khiển, cậu luôn khiến tôi phải khóc. Tống Khiển bằng tuổi tôi. Cậu ấy đang lặng lẽ xoa dịu tôi đã quay lại rồi. A Kiều đừng khóc. Tôi nhìn cậu ấy. Rồi lại càng khóc to hơn. Nửa năm sau tôi xuất viện. Tôi hồi phục rất nhanh. Bước đi nhẹ nhàng như bay. Không giống người từng bị tai nạn. Tống Khiển cũng dần tỉnh táo lại. Bắt đầu tính toán đủ thứ với tôi suốt 10 năm. Liệt kê tỉ mỉ 10 tội trạng của tôi. Cậu ấy ngồi lên đùi tôi,
ép tôi nhận lỗi. Tôi không nói nhiều, nhưng thái độ nhận lỗi lại rất tích cực. Trên giường, tôi lật qua lật lại, không ngừng nhận sai. Tống Khiển thật phiền quá. Tôi cố gắng rồi mà. Cậu ấy vẫn cứ phiền. Anh chưa từng nói thích em. Lập tức xin lỗi. Em thích anh, còn anh chưa từng nói yêu em. Xin lỗi, anh yêu em, anh chẳng nói được lời hay. Em không thích thế. Xin lỗi, xin lỗi. Bao năm qua em luôn là ngoan ngoãn của anh. Tống Khiển hơi bối rối, nhưng nghĩ lại vẫn thấy tức. Cậu bóp cổ tôi, dù sao cũng không phải lỗi tôi. Là anh sai rồi. Là do anh. Tôi nhân cơ hội ôm lấy cậu ấy. Tôi cười khẽ, ghi chặt Tống Khiển vào lòng. Cả đời này là do anh sai hết. Ngây ngô kiêu ngạo, miệng cứng và toàn tật xấu. Tiểu Thiển, cảm ơn em vẫn chịu thích người như anh. Tống Khiển im lặng hồi lâu. Phải đấy, anh đúng là vừa tốt vừa tệ. Cậu ấy ngẩng đầu nhìn tôi. Trong mắt thoáng hiện nét cười. Em đã thích đến 20 năm rồi. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.